Đã cởi một cái áo mưa ra, các bạn nhìn này, tất cả mọi người đều ướt. Đây là đôi tất của tôi, nó đang bốc khói lên. Găng tay này, găng tay khi mà đi từ Yên Đỉnh xuống. Ướt hết, ướt hết. Cái áo Coolmade này hay đấy, tức là nó thấm nước vào xong nó thoát rất nhanh. Này. Nói chung là đi leo núi nó cũng có nhiều cái hay, có nhiều cái không hay, có nhiều trải nghiệm vui, nhiều trải nghiệm. Không muốn trải nghiệm lại lần nữa, nhưng mà thôi, bây giờ lạnh quá, phải đi thay đổi rồi ạ.